Đó là phải đạ hai việc hả? Ngọt ngọt. Xì lôi mà cái rồi lên. Lan đi hồi. Mà đạp mấy. Giờ tôi lui. Phải cạp quê luôn. Ê việc soạn tích. Soạn đây là soạn tích nhá. Bạn soạn tích gì? Ta chăm những chiên bao quát o ly như là tôi thích ở nông linh một nông sơn biết chọn bạn còn ấy Mới tới đừng nơi khơi soạn rồi. Kể cắt là nó cắt co ra. cả co mà tức Đây là tức nên là món. À vẽ muốn tật gàng này.
Bye.